Good evening, everyone. Tonight is Christmas Eve, so just in case you're curious, there's a very good light show in LA area, in the Woodland Hills area. Does anyone know about that? Cotton Candy Lane in Woodland Hills. It's a 1 square block of Christmas lights. Anyone know? Oh, you guys are so Rosemead. We're meditating. We don't look at lights. How shocking. You can go, but secretively, not officially. I think they asked that we stop coming at 10 or 11 on weekends. They've been doing this since 1950s. It's pretty remarkable. So this Cotton Candy Lane in Woodland Hills, around the Oxnard, Balboa, whatever, Balboa, whatever, something like that. Okay. The light show is on until the end of the year. All right. Tonight, let's continue investigating Master YongHua's Chan teachings that he did during the first Chan Chi he organized in this country in the 1970s. Tối nay tiếp tục nghiên cứu lời dạy của trong thiền thất của Ngài Tiên Hóa. All right, go ahead. 头破血流，一样的东西，用水打人就打不死，用那个冰一打人就打死了。为什么呢？因为他没有嗔恨心，他骂人呢，他不是说有一种嗔恨心来骂人呢，说想我杀了你，我会这种。When he scolds people, he doesn't use the hateful mind, say, "Oh, I want to kill you." Khi Ngài mắng người, Ngài không dùng tâm sân hận để mắng, rằng tôi muốn giết bạn. 他骂你，希望你改过自新，所以。He scolds at you is because he wishes you to correct your mistake and start again fresh. Ngài mắng bạn vì hy vọng rằng bạn cải quá tự tân, sửa đổi lỗi cũ, làm mới bản thân. 人就被他骂了，还也没有脾气。So even people who were scolded at by him, they still have no anger. Nên cho dù bị mắng thì anh ta cũng không nổi giận. 就等于水，那个水呀，往人身上泼，人家不觉得痛苦。This is like pouring water onto somebody. Pour, but this somebody doesn't feel any suffering. Điều này tương tự với việc tát nước lên người, đổ nước, nhưng người đó không cảm thấy đau. 那么愚痴人，他骂人，一骂人，把人气得要死，就好像头破血流似的。Then the stupid people, when he scolds at people, he can make them feel angry to death. It's like head cracked and blood flowing. Còn người ngu si, anh ta mắng người, khi mắng người thì có thể làm người ta nổi giận đến chết, giống như bể đầu máu chảy. Question:
Yes, go ahead. Master, in my personal experience, when Here we go again. Master scolding me is, I think, more painful than any other person on the earth. I mean, it's beneficial, but I feel, I don't know how people don't feel painful. It's probably just for you. Usually most people, when I scold them, they feel so happy. Pouring Afterwards, water into them. afterward it feels good, but like at the moment that the scolding happens, Doesn't sound right. okay. Có người nói là với cá nhân, về trường hợp cá nhân của tôi á, thì mỗi lần thầy mắng á, nó đau khổ dễ sợ, đau khổ hơn bất cứ cái chuyện gì hết á. Thầy nói vô lý lắm, thầy đâu có nhớ thầy mà làm gì mà nặng nề như vậy đâu. Thường thầy mắng người ta giống như đổ nước trên đầu người ta, rất là mát mẻ. Really? It's probably you the only one. Con mình cô này thôi, right? Anyone would like to make a comment? Reinforce my standpoint? Có việc có đồng ý như vậy không? Có ai đồng ý là mọi người thầy mắng là giống như là mát mẻ vui vẻ lắm. No? No candies. Yes, finally, a brave soul. Over there. No, over there. Over there. Hey, you are not supposed to sit there and relax. You stay in the back and watch people. Jeez. It's everyone. Every night is the same thing. I need to remind them how to do customer service. Mỗi đêm phải nhắc lại là biết phục vụ cho khách hàng ra sao nữa. Yeah. If you sit there, how are you going to see people behind you? You're too worried about your own comfort, your own learning. Yes, go ahead, Blue. Although I would say Master's been relatively gentle with me, the few times that I've experienced this, I would say that on one half of me, it feels like I get split in two. One part of me, my ego resists and gets angry, and then this other part of me turns inwards because I know Master wouldn't do it unless there was a reason, and it starts searching for what the reason is. And so it kind of turns into this competition between my ego and some other part of me that's wiser until it resolves. There's some wisdom somewhere. Có người nói là mỗi lần mình bị mắng á, thì đại khái thầy rất là nhẹ nhàng, nhưng đều một nửa ông này ông nói là khó chịu dễ sợ lắm, mà nổi giận lên. Còn nửa kia là nói là mà thầy mà mắng là có cái lý do gì đó, thành nhìn vào trong thầy mình lỗi mình chỗ nào, và như vậy thành ra cảm thấy rất là có lợi. I think that's how most people feel. It's very unusual for someone to feel hurt. We're not hateful at all. Và thường nó là cái kinh nghiệm của mỗi người, chứ còn không có, chắc không ai mà cảm thấy khổ sở như vậy đâu. Thank you very much, sir, for your input. Anyone else would like to chime in? Ai muốn có ý kiến thắc mắc gì không? Of course, when a person who scolds you, who's not really angry at all, you won't feel hurt at all. Khi mà cái người mắng cái gì mà không có giận thì làm sao cái gì giận được?
No. Yeah. All right. But unless this person who scolded is angry, then of course you should feel upset. Trừ phi cái người mà mắng quý vị giận thì tự nhiên quý vị sẽ giận. And that's the state, as I said last night. Đời tối hôm qua thầy cũng hiểu được. How is it Master Xu scolds people and he's not even hateful at all? Theo như sân Ngài Tiên Hóa nói là Ngài Hư Vân mắng học trò thì Ngài Hư Vân không có giận tí nào hết á. I mean, if you're not angry when you scold people won't feel hurt at all. Nếu cái gì mà không có giận thì đương nhiên là người ta bị mắng sao mà giận được. You know? Even though sometimes I'm more gentle towards men than women, I do get angry, so that's why the men still feel hurt somewhat. Nên thường thầy nghĩ mỗi lần thầy mắng là tại vì thầy giận. Thì người đàn ông mặc dù thì nhẹ nhàng hơn đàn phụ nữ một tí. Nhưng điều người ta bởi cái việc cảm thấy khó chịu. The reason you feel angry is because why do you feel angry? Tại sao quý vị giận? It's because your ego doesn't like it. Tại cái bản ngã quý vị không thích cái đó. No one wants to hear what's wrong about us. Không ai muốn nghe cái chỗ sai lầm của mình. Okay. Let alone look at your own flaws. Đâu có ai muốn nghe cái sự sai lầm mình mà còn làm sao mà nghĩ đến chuyện mà suy xét cái sai lầm của mình được nữa. Okay. And in fact, I wanted to make a comment as well. Thầy cũng nói như này. And there's some of my students, my disciples who've been with me for a long time. Có những người theo thầy khá lâu rồi. And I will not review he or she. Thầy nói phụ nữ đàn ông nó bất tiện. Because I don't see anyway. So this person says, when you teach me, please be gentle. Không dài, cái người này nói với thầy lúc mà or they make a comment. They say, if you want to teach me, you have to be gentle. If you scold me, I'll be so scared. I will react. I won't react well. Có người nói là nếu mà thầy dạy nhẹ nhàng vui vẻ thì tôi còn nghe được. Còn nói mà nặng nề quá thì tôi chịu đựng không nổi. Okay, so that's the other end of the spectrum where these people, the only way they want to be taught is being polite and kind words. Thì những cái hạng người này người ta nói cái điều kiện họ là dạy là phải dạy một cách nhẹ nhàng, vui vẻ, tử tế. Chứ còn hung bạo quá thì họ không có thích. If you too angry, you too use strong words, they run away. Làm những lời nóng nảy mà khó chịu mà người ta bỏ ta chạy hết, ta né hết. Okay, they shy away from you. What do you think? It doesn't matter. It doesn't matter how it doesn't matter how whatever it is, what the problem is. They just want it. Only kind words would work for them. That's how they feel. Những cái hạng người này người ta chỉ muốn dùng cái lời nhỏ nhẹ, tử tế mà dạy họ để họ mới nghe lời được. Còn dùng lời hung dữ thì họ they turn off by coarse words, by angry words. Người ta thấy cái lời mà khó chịu, dữ dằn người ta bỏ ta chạy hết.
Mary Jo, you have anything to say about this? These types of people? One side, a person says, "Oh, Master scolds at me. It's like water. It's so cool. It's so fantastic." And then the other person, Master chided me gently. Please don't do this because it hurts my feelings. And this person says, "So, oh yeah, then that's the only way you can teach me." What to do? Thầy hỏi cái cô mà là bác sĩ tâm lý học này là sao? Yes? It's so funny to you, huh? It's not funny to me. It's just resonating with me what you're saying. What I would share is that when you have spoken to me and scolded me, rarely. Rarely. That's true. You're perfect. There's a part of me that recognizes the truth of Control yourself. He's laughing too much over that. I told Mary Jo, "You're perfect to me," and her husband laughed. Thì nói cái cô này, cái bộ bác sĩ, ta nói là bác sĩ là hoàn vẹn, nó có gì sai lầm đâu. Ông chồng cười ngất. Yes, sorry. I actually had a different reaction. There was a part of me that recognized the imperfection and recognized the problem. And I got really angry at myself. At yourself? Yes, I felt tremendously angry at myself. Because of you're imperfect. Because you pointed out an imperfection that I know is there. And so that was my reaction. If you knew it was there, why did you decide to hang on to it? And you have to make me point it out to you in such a pleasant way. Because I didn't become aware of it until you told me. And that was the beauty of it, really. Is the way that you said it to me brought it to my awareness in a way I hadn't realized before. Okay, and once you realize, you become very upset. It's like at yourself. Yes. Or at me. Let's be honest. No, I felt like I was really angry at myself for not being aware of it. I see. Okay. So you, for yourself personally, do not need harsh words or strong words. No. What if I decide to use strong words or to scold you? How would you react? I would cry and be angry at myself and upset at myself. You wouldn't be upset at me at all? No, because I would be concerned that I caused you to have to deal with that with me. Yeah, shame on you. Yeah. And that feels like bad. It feels bad. Yeah. Cái người bác sĩ người nói là thường nói nhỏ nhẹ như vậy thì cô nghe được cô buồn dễ sợ, cô giận dễ sợ. Nói tại sao giận? Nó giận thầy, nó không giận thầy, là giận cái cá nhân mình. Tại sao mình không thấy những cái sở khuyết là lớn lao của mình như vậy? Okay. Thành khi mà thấy được cái đó, nhận được cái sai lầm mình rồi, cô rất là giận với bản thân mình. Okay. That's unusual for you to be very upset at yourself without being upset at the messenger. That's not how most people react. Don't you think so? I don't know of many people who is able to get upset yourself because they discover their weaknesses without being upset at the messenger. I don't know that many people. Đối với thầy cái chuyện đó lạ lắm, tại một khi mà đại đa số cái người khi mà người ta giận với cá nhân mình là chính là cái gọi là giận cá chém thớt vậy đó. I mean, mình đừng yên thân bộ như người ta tới ta phá đám mình. You know, it's like you find by yourself and someone has to point out your mistakes, your flaws. What the hey? Huh? Really?
So I'm not sure. How do you feel? You really think it's possible? Blue. I think Hey boy, bad boy. Hey bad boy. See how he reacts. One side he calls him and one side he smiles at him. I haven't tried that on you guys yet. Only to children. Welcome to the confused world. And you, bad boy. What do you think? Yes, go ahead, Blue. I think some people internalize things more than others. They take it in, like the criticism goes to the heart. But then, do you feel like withdrawing? Yes. Okay, then there's resentment there. I'm sorry. You don't see your resentment. Okay. To me, it's the first thing that happens is that I don't like it. That's the first thing. And then the second thing is that, oh my God, what is wrong with me? That's only second. The first natural reaction is you don't like it. You hate it. That's why Master YongHua says, Master Xu Yun, what? He says, 憎恨. This is that's a mind of hatred. That's a very strong mind. It's not just angry, it's hatred. That someone asked about last night. Why we translated this to hatred, not angry? Because it's a higher level of anger. It's called hatred. It comes from the heart. It's very deep. It comes out. Cái thành thầy nói cái này thường á, đối với thầy á, cái khi mà mình bị mắng nhiếc á, thì cái phản ứng đầu tiên của mình là mình không thích cái đó. Mình không thích. Xong rồi cái phản ứng thứ nhì mình mới nghĩ là mình sai chỗ nào. Okay. Thành ra cái trường hợp thành ra bị thầy hỏi cô này lúc mà cô bị mắng như vậy, cô muốn rút lui không? Thầy nói muốn chứ. Thầy nói đó là cái mình không thích nữa, là cái phản ứng đầu tiên. Okay? So that's what naturally occurs in all of us. Okay? Mỗi người chúng ta có phản ứng tự nhiên như vậy. When you hear something unpleasant about ourselves, our first reactions, hey, wait a minute. I don't like this. Thì khi mà quý vị tất cả chúng ta, cái phản ứng đầu tiên khi nghe một cái chuyện mà mình không thích đó, là tự động là nói, cái chỉ trích đó, là tự động mà nói mình không thích. Phản ứng đầu tiên. Very first reaction. Agree, disagree. Đồng ý không đồng ý? Okay, so that's the whole point. The whole point of scolding, from a good advisor of scolding you, is to make you hate it. Thành cái lý do đối với thầy, in my humble opinion, if you bother scolding someone, you bother pointing out someone's mistakes, okay, however you do it, thầy cũng cần biết, thầy đối với cá nhân thầy cũng cần biết quý vị lúc mà quý vị mắng nhiếc hoặc dùng cái lời nhỏ nhẹ mà nói người ta đó, là để người ta thấy cái sai lầm người ta, okay, and the first reaction should be that you hate it. Cái phản ứng đầu tiên hết đó, that's the purpose of scolding. That's the purpose of pointing out your mistakes. Cái lý do mình nêu ra cái lỗi lầm quý vị, mắng nhiếc quý vị để quý vị nổi giận. You should not like it. Okay? Now, what about this person who says, the only way you can get to me is by kind words, by sweet words, by gentle words. Còn cái người khác ta nói là muốn nói cho tôi nghe lời thì tôi phải dỗ ngọt, tôi phải nói lời nhỏ nhẹ, lời nhẹ nhàng. How about that? Huh?
Would that work? Nó có hiệu quả là không? Would that work? I was about to skip this, but tonight, it has to be brought up again. Tối hôm qua thầy hết thời giờ, thầy muốn nói nhiều cái chuyện này, nhưng để tối nay bắt đầu khơi mở lại, thầy nói rõ hơn tí. Huh? What about it? Hey you, microphone people. I should have a special session with customer service. Yes, Blue. I would think on some level for a person to change, they have to feel that they're at risk of losing something. I don't know what that means exactly, either fear of losing favor with the master or losing something. Else there's nothing, I mean, if everything is kind, then there's no real force to change. Ông đang nói là muốn thay đổi phải có sợ mất mát cái gì mới thay đổi được. Còn nếu mà cứ tử tế hoài thì người ta không có sẵn sàng thay đổi. What do you think? It's along those lines. Nó giống như vậy. The point being that you can use kind words, okay? Or you can use harsh words. Mình có thể dùng cái lời nhẹ nhàng hoặc có dùng cái lời cộc cằn, okay? You can't use both. Có thể dùng hai cái được. Depending on who you are. Tùy cái vị là ai. Can you see that? Depends who you are. If the purpose to scold you is to help point out your mistakes to you, nếu cái lý do mà mắng giết cái vị để mà cho cái vị thấy cái sai lầm của cái vị, then you can do it at varying degrees, sometimes gently, sometimes not as harsh. But the purpose is to make you feel hurt, is to hurt your feelings. Okay? Tức là mắng là cố ý, mặc dù mắng nhẹ, mắng nặng, nhưng cái mục tiêu vẫn là để quý vị cảm thấy khó chịu. You have to be bothered by that. That's the whole point of scolding. Mắng là để người ta khó chịu. Okay? All right? Now, on the other hand, if you use kind words, ngược lại, dùng những cái lời nhẹ nhàng to teach people, để dạy người ta. Okay? Does it always hurt people's feelings? Cái lời nhẹ nhàng có luôn luôn nó khiến người ta khó chịu là không? No, someone says no. Không ai nói không. What do you think? Kind words, does it bother you? Cái lời nhẹ nhàng có khiến khó chịu là không? Someone says no. Someone else, does it bother you? Does it bother you? Who's not bothered by kind words? You're not bothered by kind words. Go ahead, comment. The message is not as strong. The message is not as strong. Okay. Here's a problem. If you, of the people, these you can use kind words. I'm not use adjectives just to be kind. The problem with using kind words is it works up to a point. Cái lý do mình dùng những lời mà nhẹ nhàng nói chuyện người ta thì nó có hiệu quả tới một lúc nào đó. Okay? But
it will not help you reach enlightenment. Để không thể nào giúp quý vị đạt được cái giác ngộ. Why not? Tại sao không được? It's because who's insisting on the fact you need to talk to me nicely, you need to use kind words to get to me? Who? Tại vì ai là cái người mà đòi nói là phải nói chuyện với tôi phải nhỏ nhẹ, nói chuyện với tôi phải lịch sự. Ok? Ông thầy không thể nào cộc cằn được. A monk cannot be hateful, cannot be angry. Who's saying that? Ai là người nói cái chuyện đó? Yes. Ego. Your ego. Your ego saying, you can't talk to me like that because you're a monk. You cannot talk to me like that. Ông là người sư, bà là người ni cô, bà không có quyền nói tôi những cái lời như vậy. Okay? If you act like that, you are not a real monk. You are not a real nun. Những cái người mà có hành động như vậy là những cái người đó là không phải là người sư thiệt sự. Truly you cannot be enlightened. Chắc chắn là cái người này không thể nào giác ngộ được hết á. And therefore you don't deserve to be my teacher. You don't deserve to tell me what's wrong with me. Thì cái người đó không xứng đáng là nói tôi nghe những cái lời là những cái sai lầm của tôi. Therefore, vì vậy, this person's ego is protected. Bởi vì cái bản ngã cái người, this person doesn't even realize that it's the ego that has starts criticizing the person who's scolding you. Cái người không thấy được luôn là cái bản ngã của chính người đó đang càng khôn đại nạn nhi đổi cái lỗi cho cái người đang giúp mình. It turns the table around and says this person who's trying to help you is actually not really a worthy person. And therefore, the ego is protected by kind words. Bởi vậy, cái bản ngã nó xoay ngược lại, nó nói cái người này không xứng đáng làm thầy, cái người mà cộc cằn như vậy, cái người mà thô lỗ như vậy, không thể nào làm người xuất gia được, không thể nào là người giác ngộ được, người xấu xa. Thì như vậy bản ngã quý vị đó, nó vẫn được bảo vệ như thường. Xoay rồi nó tấn công cái người muốn giúp mình. Ever happened to you? You have a question? Someone give him a microphone. Are you resting, all of you? Thank you. What do we know about the Buddha? Did he speak mostly in angry words? Or rarely? Very rarely. He never had to show his anger. Đức Phật có cần dùng lời giận dữ không? Thầy nói, theo thầy biết, I don't even know of a time where he is angry. Không bao giờ thầy biết mà lúc mà Phật nổi giận. Never. But it's my master who is very angry. Đừng, sư phụ thầy giận dễ sợ lắm. So angry. In front of everyone. Thì nộ trước mặt mọi người luôn nữa. Okay? And I'm sorry, the Buddha is no longer with us. Sự thật là bây giờ Đức Phật đã không còn ở đây với chúng ta nữa rồi. I don't know what to tell you. Go find a Buddha. Kiếm cái Phật mà học. Okay? Go to Amitabha Buddha. I assure you, Amitabha Buddha always smiles. Phật A Di Đà khi nào cũng vui vẻ. Okay? So it works for these types of people who insist on
kind words up to a certain point. I cannot tell which point. It's none of your business. But if they keep on hanging on, they say, you need to be nice to me, you need to be kind to me, you need to smile at me, okay? If you want to teach me, this person will never make it. Cái hàng người đó, hàng người mà đòi phải nhỏ nhẹ, đòi phải lịch sự đó, những cái hàng người đó nó không bao giờ đắc giác ngộ được. You will never make it. Never, ever. Okay? So, at first, in conclusion, nói một cách khác, at first, you need to be trained not to be bothered by harsh words. Trước tiên hết là quý vị phải được huấn luyện là không bị những lời cộc cằn, thô lỗ nó khiến quý vị phiền não. Okay? You cannot say, you know, the Buddha never never had to be angry and so forth. You know why he never had to use angry? Because his disciples are the one who were angry. Tại sao Phật trước không cần phải nổi giận? Tại đệ tử của Ngài nổi giận là đủ rồi. That's all you need. You need one person to be angry. That's good enough. Buddha doesn't need to be angry. Đức Phật không cần phải nổi giận. Is that clear? If you're not angry, it takes a lot longer. Nếu mà không giận, nó chậm hơn nhiều. It's a lot slower if you're not angry. Không giận rất là chậm. Okay? Yeah. Question. Yeah. What happened? You only have 2 handheld microphones? Yeah, go ahead. But I do feel that when Master is upset with his disciple, it feels different from, like, for example, my dad or like people outside. Of course, he's a lay person. I'm a monk. I don't feel there's a poison in there. Nói là đối với lúc cha tôi giận tôi, nó khác là thầy giận tôi. It's like when everybody is angry, it's for whatever they want. But then when Master scolds us, it's not what he wants. It's how he helps us to be better. And that's your thinking. Oh. It's not true. Oh, it's not true? Oh, no. Cái vấn đề là cô nói là cha tôi giận tôi nó khác mà thầy tôi giận tôi là khác. Thầy nói đương nhiên thầy là người sư, ông cha cô là người phàm phu, mà sao mà nói là so sánh sư với người thường dân được. Of course, Koreans have a way of getting angry that's different from Americans or Vietnamese. Okay. But, however, you have to train people first not to be bothered by scolding. Trước tiên phải dạy cái vị là mắng là không có phiền não. Okay. Then later on, after you are no longer bothered by scolding, rồi sau khi này mà cái vị không còn bị mắng nhiếc mà không còn buồn, không còn giận nữa đó. If you are no longer angry by scolding, nếu không bị mắng mà không còn giận nữa đó, and you feel like it's water being poured on you, giống như là just like Master YongHua described here, giống như Ngài Tiên Hóa mô tả như vậy, giống như là người ta tạt nước vào người rất là mát mẻ, I feel like so cool, so refreshed. Okay? That's when you stop scolding. Lúc đó là ngừng mắng. Okay? Then you can start treating them like the Buddha would treat them. Lúc đó là cái vị có thể dạy họ như Đức Phật dạy vậy đó. No need scolding này mà không cần mắng nữa.
Okay? Because then scolding no longer works. Lúc đó rồi, the scolding, again, that's my whole point. Cái đó là ý Thầy nói như vậy. Mình mắng người ta để người ta phiền não. You scold in order to afflict them. Mắng để khiến nó phiền não, nó giận. Affliction, they have to be angry at you. Nó phải giận mình. Okay? And when they're angry at you, you know what they do? They say, bad monk. Giận lập tức. First thing is say, bad monk. Ông thầy xấu xa. You know that? Yeah, you refuse to admit it. Không ai dám công nhận cái chuyện này. Yes. Black. Comment. Do I press here someplace? No. I have a comparison. I agree with the fact that harsh words and scolding works. And I have a sense, if I compare situations in the past, that it's like a protective knot that surrounds your being has to pop so new information can enter. Is that a fair comparison? Yes. It has to be loud enough Yes. that that knot cracks. Yes. You don't need to scold. It still can break through. That's true. However, it's not just breaking through. It's more than breaking through. Breaking through and hurt your feelings. That's the whole point of scolding. Well, it's painful when the knot cracks. Yes. So, It's supposed to hurt. yeah. That's all I've been trying to say the last 2 nights. People say, you're a monk, you're supposed to be generous, you're supposed to be gentle, you're supposed to be magnanimous, you're supposed to be a role model. How can you get angry? If you cannot get angry as a monk, you cannot teach people. That's my whole point. I have a hard time accepting the fact that a monk is not supposed to get angry and not supposed to scold his disciples. That doesn't work for me. I disagree with the Chinese. The Chinese are way too polite. Okay? They don't like it. If you don't like it, you disagree, tough luck. So I'm a bad monk. So be it. Thành ra đối với chủ trương với thầy là khi mình mắng phải cần thiết, mình mắng mục tiêu mình mắng để người ta buồn, để người ta giận mình. Mà người ta không giận mình là thì cái mắng nó chẳng có hiệu quả gì hết. Ok. Nếu mà không mắng người ta được tại mình sợ là người ta chỉ trích mình, nói là mình là một người thầy mà thiếu đạo đức, thiếu tư cách này nọ, thì mình không cách nào dạy người ta được hết. All right? And I've been experimenting, by the way. Anyway, I've been experimenting with some people, experimenting with harsh words, some kind words, which one works. And actually, the kind words bring them along quite a ways. Get to the point now, they keep insisting, Master, you have to be nice to me. I insist. It works so far, why change? Cái thiệt sự là thầy đã thí nghiệm. That's a fun part of being a teacher is that, is that you can experiment, you can run experiments, and get guinea pigs. Và cái lời của cái người thầy là mình có quyền thử thí nghiệm. Cho nên thầy thí nghiệm một số người, thầy nói là người ta chỉ muốn lời nhỏ nhẹ vỗ về người ta nghe thôi, dỗ ngọt ta nghe thôi thì dạy được. Tới lúc nào đó rồi, thiệt sự là thầy thử mắng với thầy thử vỗ ngọt, thì rõ ràng vỗ ngọt người ta nghe, ta chịu nghe hơn, ta thích, ta thay đổi được. Điều nó chỉ hiệu quả tới một mức nào đó thôi, rồi bắt đầu là nếu tiếp tục như vậy là càng ngày nó còn dạy nó không được nữa. And it gets to the point where they keep on insisting of being nice and being kind to them and being polite to them. Okay, that's when you fail your job.
you can no longer teach them. Lúc đó tới một mức nào đó dạy người ta không được nữa. That's it. No more. And what do? Then you scold them, hoping they go to a better teacher. Lúc đó mình mắng nó một trận để nó đi chỗ khác, nó gặp người thầy giỏi hơn mình. Because you can't help them anymore. Giúp không được nữa. They're wasting their time here. Nó phí thời giờ nó ở đây. So, get to the point where the kind words at higher level are far more effective than scolding. Tới trình độ cao đó thì cái lời nhỏ nhẹ nó hiệu quả hơn là người nặng nề, lời mắng nhiếc. Okay, and by the way, that's one of the characteristics of the Wei Yang training. Đây là cái đặc sắc của cái quy ngưỡng của mình. In Linji, the other side of my blood, cái máu dòng máu thầy cũng có cái lâm tế ở trong đó. Linji is known for beating, scolding and harsh words. Cái lòng lâm tế nổi tiếng là mắng nhiếc, đánh đập. Okay? And that's how they help a lot of people become enlightened. Họ giúp biết bao nhiêu người đã đắc giác ngộ. Alright? And that's why they're so famous. They're so renowned because of the odd way they help people become enlightened, by beating, by scolding, by screaming at them. Thành ra cái lâm tế nổi tiếng ở cái chỗ là người ta là giúp người ta giác ngộ bằng cách đánh đập người ta, mắng nhiếc người ta, hành hạ người ta. Okay? They're so famous. Nổi tiếng dễ sợ. And work for so many people. Nó có hiệu quả rất nhiều người. And that's one form of sudden enlightenment teaching, of sudden teaching. Đó là một cái phương pháp và đốn ngộ, đốn giáo. Sudden enlightenment teaching. And the Linji people excel at doing that. Nên cái dòng lâm tế đó rất là tài tình để mà dùng cái đốn giáo, phương pháp đốn giáo đó. Okay? So far so good. That's why Linji is so popular, has such a big following. Bởi vậy cái dòng lâm tế nó có rất nhiều người theo. To the point where compared to Wei Yang people can no longer train people anymore. Thì ngược lại bên quy ngưỡng mình không huấn luyện được người ta được nữa. Okay, that's why Wei Yang historically had to be merged under Linji. Thành bởi cái bên người Tàu, that's what happened in China. Bên Tàu người ta mới nhập những cái nhóm mà quy ngưỡng đó, học trò đệ tử quy ngưỡng đó vào dưới trướng của tâm tế. That's what happened historically. And that's why Wei Yang was discontinued. Bởi vì quy ngưỡng mới bị thất truyền. So far so good. I'm going to offer you my personal assessment of what happened. Thầy có ngày hôm nay thầy nói cái vị nghe cái tư tưởng thầy tại sao nó xảy ra như vậy. How did these Wei Yang people who were under Wei Yang teachers got merged into Linji? Tại sao những cái người quy ngưỡng này đó, đệ tử dòng quy ngưỡng này được nhập vào cái dòng lâm tế? It's because scolding still works for them. Tại vì cái mắng nhiếc nó vẫn có hiệu quả cho họ. Because that's a more effective way of teaching sudden enlightenment. Tại đó cái phương pháp như vậy, nó đốn ngộ như vậy, nó lẹ hơn. Okay? Because people don't realize that Wei Yang also scolds, also screams, also kicks, also beats up on people, also cuts your head off and your fingers off. Tại vì người ta không biết rằng dòng quy ngưỡng cũng là mắng,
cũng nhiếc, cũng đánh, cũng đập, cũng chặt tay quý vị. They just don't realize it, that's all. It's well hidden. That's why they got sent over to Linji to continue the similar kind of training. Để tiếp tục. Yes, question there. Blue. Dạ thầy, You don't realize that we Americans, you can sit here and say, oh, that's what happened in China. Ngồi thời đại này mình ngồi mình kể nhau, you know, people keep on asking, the Chinese keep on telling themselves, what happened to Wei Yang? Why did they merge into Linji and so forth? I'm giving you my Hollywood version of what happened. Thành ra cái việc bên Tàu, ta vẫn cái thắc mắc, nhiều người Tàu thắc mắc dễ sợ, tại sao mà quy ngưỡng là biến vào cái lâm tế kỳ cục dữ ấy? Thầy ngày hôm nay thầy tiết lộ quý vị biết cái phim mà giữa cái này mà trong tương lai sẽ có người in the future you see a film Wei Yang transforming into Linji. Yes sir. Dạ thầy, Hòa thượng Tuyên Hóa là một vị đại Bồ Tát, là dòng quy ngưỡng. Nhưng mà ở bên lâm tế của thầy con không biết là Hòa thượng có đắc giác ngộ không? Vậy là từ quê giảng với lại thầy nhập vào lâm tế, cái dạy đó, cái trình độ nó có chênh lệch không thầy? Yeah, I'm coming to that. Okay. As usual, he jumps the gun. Cái ông này có nghĩa cũng là cái nhảy cò hoài. So what happened is that I said some question in Vietnamese that yeah, I'm coming to that. Give me some time. I'm coming to that. I need to give you details of this Hollywood movie. Thầy phải cho chi tiết cái phim trong tương lai này. Okay. So these people from Wei Yang were sent over to Linji to continue the training, which has similarity between Linji and Wei Yang. Đây là những cái nhóm người mà được gửi qua cái dòng lâm tế đó để tiếp tục được huấn luyện theo dòng lâm tế, tại cái phương pháp huấn luyện nó giống như họ được huấn luyện dưới quy ngưỡng. Okay, and that's why it worked for them. In my personal opinion, the Wei Yang patriarchs would never do it unless it's beneficial for their disciples. Thầy tin rằng quy ngưỡng, những tổ sư quy ngưỡng nó không làm như vậy trừ khi nó rất có lợi cho họ. Yes, comment. The Linji and the Wei, those two terms. Okay, Linji is a Chan school in China that was founded after Wei Yang school in China. Wei Yang, the first one. Linji was founded later. Okay. Thank you. So what happened is Wei Yang is founded by this generation who has the same teacher, another monk of the same generation, then taught his disciple who founded Linji. So you have low-level generation, if you will. Wei Yang is founded by a more senior monk. Linji is the next generation. Thank you. But the difference, because they found a different thing differently, because Linji now distinguishes itself by scolding, by beating, by mistreating their disciples. Whereas Wei Yang is not known for that. Hỏi khác biệt lâm tế với quy ngưỡng ở sao? Tôi nói lâm tế quy ngưỡng là hai cái đời khác nhau. Đời quy ngưỡng ở đời trước, đời lâm tế ở đời sau. Đời sau, lâm tế sau này chỉ chuyên môn hành hạ đánh đập đệ tử thôi. Okay. Còn quy ngưỡng họ không thấy cái đó. Okay, so far so good. So what happened, in my personal humble opinion, they got merged into it because they continue the same training. It's very beneficial for them. Thành ra những cái người đệ tử đó được gửi qua bên quy ngưỡng theo cái ý kiến, theo cái thiện kiến của thầy đó, là tại vì họ tiếp tục được huấn luyện như vậy rất tốt. Tại tổ sư quy ngưỡng không bao giờ bỏ học trò mình đâu. Okay? And what is not spoken, mà các không biết được, what you guys don't realize is that the highest level that these Wei Yang disciples can ever reach is by beating, by scolding.
Mà cái vị không biết rằng là những cái hạng đệ tử quy ngưỡng này mà qua bên quy lâm tế là tại vì trình độ cao nhất họ có thể đạt được là bằng cách đánh đập thôi. Cannot be higher than that. Linji, the highest level these Wei Yang disciples can reach, okay, is through beating. Okay? And what happened after beating, okay, you reach a level where it no longer works. That's why you stop beating. That's what Wei Yang does. Cái này là cái này chi tiết, a little more details and you should know, but because so many people don't explain this, especially the Chinese, because they don't get it anymore. That's why I have to explain it for you. Lý do là thầy bị giảng chi tiết hơn một tí, tại vì bên Tàu người ta không hiểu cái chuyện này nữa. You keep on talking nonsense. The Chinese are say Wei Yang is this and that. No, Wei Yang is not that. Totally opposite what they're talking about. Người ta không hiểu nữa. Okay, and my master never explained. Ngài Thiên Hóa chưa có giảng chuyện này. What happened is that you use Linji training, you reach a very high level. Cái lâm tế có huấn luyện tới một trình độ cao. But beyond that level, you want to go further, it no longer works. You can no longer beat people. You can no longer scold people. Tại vì cái lâm tế có thể đạt tới trình độ rất là cao. Để quá hơn cái trình độ cao đó thì không thể nào mắng nhiếc người ta được nữa. Tại mắng nhiếc nó không có hiệu quả nữa. Absolutely. They reach the level once you become enlightened, you call them and say, okay. You praise them, okay. What are you going to do? Thành ra sau khi mà ta giác ngộ rồi, mình mắng người ta cũng phê, khen ta cũng phê. Thành ra rất có hiệu quả. That's why scolding no longer works. Thành ra mắng không được nữa. And Linji, in my humble opinion, okay, methodology no longer works. You have to go back to Wei Yang where you can take care of a higher level. Thành lúc đó cái quy ngưỡng nó có hiệu quả, phương pháp quy ngưỡng nó hiệu quả hơn là lâm tế. Lâm tế chỉ tới mức là hết rồi. Bởi vậy, that is why my master was not Linji, but it has to be Wei Yang. Bởi vì Ngài Tiến Hóa mới được truyền cái quy ngưỡng như vậy. Tại lâm tế chưa đủ. What my master's program can train very high level as well. Much higher than Linji. Thành ra bên cái quy ngưỡng Ngài Tiến Hóa phải gọi là tổ sư quy ngưỡng. Tại vì cái quy ngưỡng nó bao gồm luôn lâm tế, trình độ cao hơn nhiều. That's why. And up there, no harsh words. That's how he taught his disciples. When you notice how he taught Master Wei Shan Master, taught Yang Shan Master, never scolding. It's always it's very gentle. Tại vì cái đó thầy biết như vậy, tại vì Ngài Quy Sơn Thiền Sư mà dạy Ngưỡng Sơn Thiền Sư đó, rất là nhỏ nhẹ, rất là nhẹ nhàng. Không có mắng nhiếc. Never a harsh words. Never. Yes. Orange. Did Wei Shan Master told Yang Shan Master to go away and be on his own too for a long time? I don't know. I don't know what happened between them. It has to be recorded. I don't know. Hoặc chuyện này xảy ra, ông có sai về Dưỡng Sơn đi mở là không? To me, my guess is that if you ask for because there's nothing written about that. My master never explained much about the Wei Yang lineage. Thầy không biết sao trả lời được, tại vì sách vở không có nói, nhất là Ngài Tuyên Hóa không có giảng về cái phần này. To me, I feel from what I read about the relationship between Wei Shan and Yang Shan patriarchs. Theo cái thời thầy thấy cái sự liên hệ giữa Quy Sơn Thiền Sư với Dưỡng Sơn Thiền Sư, I felt that Yang Shan Master
stuck around under Master Wei Shan for a long time, 30, 40 years maybe. Thầy thấy là Ngưỡng Sơn Thiền Sư đó ở dưới trướng Ngài Quy Sơn Thiền Sư khoảng chừng thời gian rất là lâu, cho tới 30-40 năm, until his master died, cho tới khi mà Ngài chết. Okay? And then he was supposed to take over the Master's Temple. Xong rồi Ngưỡng Sơn Thiền Sư đáng lý là đảm nhiệm cái chức phương trưởng ở đó. Wei Shan Temple, Master's Temple is huge. Ngưỡng Quy Sơn Thiền Sư, cái chùa rất là lớn, have a lot of disciples, có rất nhiều đệ tử. Okay, and he stayed on. Yangshan Master stayed under Master Wei Shan Master. Thì Ngưỡng Sơn Thiền Sư ở tu dưới Ngài Quy Sơn Thiền Sư. Why? Because his teacher felt that he still could teach him. Tại vì Ngài Quy Sơn Thiền Sư biết rằng, this is my humble opinion, okay? It's just my interpretation, that Wei Shan Master felt that he could still, that Yangshan could still benefit from him, from staying with him. Tại vì Ngài Quy Sơn Thiền Sư nghĩ rằng, tin rằng là Ngưỡng Sơn Thiền Sư vẫn có thể học hỏi nơi mình, thì mới cho, that's why he allowed him to stay with him. He doesn't need an attendant, he doesn't need, any help. Quy Sơn Thiền Sư đâu có cần một cái người thị giả, đâu cần người ai giúp đâu. They don't need. They have plenty of competent students. Họ có biết bao nhiêu đệ tử giỏi. Yangshan is not the only competent disciples. Let me assure you. Thì chắc chắn là Ngài Ngưỡng Sơn Thiền Sư là người học trò duy nhất mà giỏi đâu. He had a lot of disciples. Wei Shan had a lot of competent, extremely competent disciples. Quy Sơn Thiền Sư có rất nhiều đệ tử rất là giỏi, for sure. No two ways about it. Okay? I wouldn't be surprised if his disciples are as high as Master YongHua's. Thì không có ngạc nhiên nếu như đệ tử Ngài Quy Sơn Thiền Sư trình độ như Ngài Tịnh Hóa là cao hơn Ngài Tịnh Hóa, even higher. That's how great Wei Shan Master was. Hồi trước Ngài Quy Sơn Thiền Sư giỏi độ như vậy nữa. Okay? So that's why Yangshan was serving Wei Shan Master for until he died. Bởi vì Ngưỡng Sơn Thiền Sư mới ở phục vụ cho Ngài Quy Sơn Thiền Sư tới khi Quy Sơn Thiền Sư chết. And after that, Yangshan decided that in order to show his gratitude to his teacher, he could not keep his teacher's teachings for himself. Thành ra sau khi mà Ngài Quy Sơn Thiền Sư chết rồi đó, thì Ngưỡng Sơn Thiền Sư mới nghĩ rằng là muốn báo ơn sư phụ mình. Không thể nào mà mình không chia sẻ những lời mình học được ở sư phụ mình. Okay? And if he stayed in the same temple, he can't help that many people. Ở lại cái chùa thì không giúp được nhiều người. That's why he had to detach, go to another place, open a different temple. Làm bởi vậy mới bỏ cái chùa sư phụ mình, không nhận cái sư phụ mình. I would take his master's temple. It's a huge temple. Cá nhân này thầy lấy cái lập tức, and then retire. Nhận cái chùa xong mình nghỉ hưu, just like Pope Benedict, build summer house and retreat and then retire. So he went to a different place, created another temple, and then created something called Wei Yang, okay, another school to honor and pass on what he learned from his teachers. Thì bởi phải đi ra cái chỗ khác, lập một cái đạo tràng khác, một cái núi khác để mà báo ơn thầy mình bằng cách dạy lại những cái mình học với ông thầy mình, okay, cho đệ tử của mình. Okay. His own disciples, Yangshan disciples, will be a lot more receptive to his teaching than staying with Wei Shan's masters.
disciples. Tại ở lại cái chùa cũ đó thì người kia vẫn coi mình là huynh đệ thôi. Còn qua cái chùa khác á, qua cái chỗ khác á, thì những kia là đệ tử của mình. If you go to get away from that temple, you found a new temple, then whoever comes to that temple is his disciples, cannot be the same level. And that's how he founded the Wei Yang School. Vì Ngài phải thành lập, sau này được công nhận là quy ngưỡng cái dòng như vậy. Isn't it beautiful? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, no questions then let's continue. Ai thắc mắc mình tiếp tục. 就好像那用一块冰打人一样，这个是很简单的比喻，但是呢，你人要明白这个道理了，就应该修行了，修行。 It's like hitting somebody with a block of ice. This is a very simple analogy, but if you understand this principle, then you should cultivate. Giống như dùng khối băng để đánh người. Đây là một tỷ dụ rất đơn giản, nhưng nếu bạn hiểu minh bạch thì cần phải tu hành. 你要有真正的智慧，你有真正的智慧了，你做什么事情呢，都使人都不讨厌。 To cultivate, you need to have true wisdom. When you have true wisdom, anything you do will not upset people. Tu hành cần phải có trí huệ chân chánh. Khi bạn có trí huệ chân chánh rồi thì dù làm việc gì cũng không khiến người khác chán ghét. Question. If you have true wisdom already, why do you need to cultivate? Does it mean you need to cultivate to gain true wisdom? Câu hỏi là nếu mà có trí huệ rồi, có trí huệ chân chính rồi, tại sao mình phải tu tiếp? Wisdom, you may have true wisdom, but your wisdom is not unsurpassed. Mình có trí huệ chân chính, nhưng được trí huệ chân chính, quý vị vẫn chưa vô thường. It can still be surpassed. That's why you want to continue. Vậy mình phải tiếp tục. Tại cái trí huệ mình vẫn chưa phải là tột đỉnh. Okay, next. Tôi想得到真正的智慧，没有旁的方法，就是跑香坐香。 To gain true wisdom, there's no other way. Just do walking meditation and sitting meditation. Để có được trí huệ chân chánh, không còn cách nào khác ngoài chạy hương và tọa hương. 你就可以得到。你信不信？现在我们试试看。 Then you can gain it. Whether you believe this or not, now let us try. Bạn có thể đắc được. Bất luận bạn tin hay không tin, thì hãy thử ngay bây giờ. 天心处，冲来水面时。 The moon arrived in the middle of the sky when the breeze came on the surface of the water. Nguyệt đáo thiên tâm xứ, phong lai thủy diện thời. Trăng chiếu giữa bầu trời, gió thổi trên mặt nước. It's still a sin true, you're not translating. Sin true. Yue Dao Thiên Xin Trụ.
I don't fully understand the meaning. Phân lại shui, mian shi. You know what it means? No, I'm sorry. The Chinese is very, very poetic. Người Tàu người ta giảng rất là văn chương, rất là hoa hòe, and very difficult to understand, and that's why even the Chinese don't get it anymore. Bởi vì tại vì cái lời nó sâu xa quá, thành người Tàu không hiểu được cái What's they referring to is Thiên Xin Tru. The Thiên is heaven, Xin is mind, Tru is place. Okay, so it says the moon arrived at the sky, mind, place. So it's an illusion that in a Chinese teaching, đây là cái lời mà bên người Tàu, bên Thiền tông người Tàu, the Chinese chant like to equate wisdom with the moon. Thì người Tàu, bên Thiền tông người Tàu nó muốn thường dùng cái ví dụ là cái chiếu hề là giống như là cái ánh sáng mặt trăng. The brightness of the moon represents the wisdom, your transcendental wisdom. Okay, and from that moon and in the sky, it reflects on the many surfaces, all the water surfaces through on the earth. Và trên cái mặt trăng trên trời đó nó phản chiếu trên tất cả khắp cái mặt nước của trên mặt đất mình. So Thiên Xin Chu is up there, okay? That's where your mind is, your true mind is. Okay. Ở trên cái mặt trăng, ở trên trời đó nó tượng trưng cái chân tâm của quý vị. Okay. And then from that one true mind up there, it manifests itself as a reflection ở trên một cái chỗ đó, mặt trăng trên trời đó, nó phản ảnh lại thành một cái mặt trăng. It manifests as a moon reflection on every single water body. Can you see that? Is that clear? So the Chinese is very, very poetic. Thành người Tàu thấy giảng đời xưa, mấy tổ sư người Tàu giảng rất là văn chương. Từ một cái mặt trăng trên trời như vậy, nó phản ảnh lên vô lượng vô biên cái mặt trăng trên mỗi mặt nước. Okay? So the moon, I don't know, the moon appears or arrives in the sky, okay? Yeah. In the yes, question. Jane is translating it as the moon is arriving at the heart of the heaven. Who's that? Jane. Jay who? Trin's friend. The one that was here, Trin's friend. He's Chinese, right? Yeah. Yeah, forget that Chinese guy. No, she. Forget that Chinese girl. No. The Chan patriarchs are very, very poetic. Okay, it's a beautiful analogy of the fact that your true mind emits light like the moon in this beautiful night sky. Okay, it's gorgeous. It is the brightest in the sky, in the night sky. And it's so beautiful and so bright. Okay? And it's reflected throughout earth. It's gorgeous. It is a beautiful, beautiful poetic way of describing this state of
of our world. Thành ra cái này là có người Tàu dịch lại, tại nói người Tàu dịch là trật rồi, tại người Tàu không hiểu cái này. Tại cái này là cái ý nghĩa của tổ sư người Tàu nó rất là văn chương, rất là hoa hòe, đẹp, dễ sợ lắm. Còn một cái mặt trăng nó tượng trưng cho cái chân tâm của mình, nó đẹp, nó sáng nhất trong cái vòng trời đen tối, xong nó phản ảnh trên mọi cái mặt nước, trên cái mặt đất của mình. Just memorize it. Eventually you understand what I mean. Từ từ quý vị sẽ hiểu. Just okay. It's okay. Yeah. It's okay. Forgive the Chinese. Tha thứ người Tàu này. Yes. Okay. Master, Chen Guo is asking, is it really true that 1 minute of full lotus sit without suffering is better than 1 hour of half lotus sit with suffering? It's true. Many times. Okay. Hỏi là ngồi 1 phút mà nó khó khăn, nó còn tốt hơn ngồi 1 tiếng mà bán già. Kiết già khó khăn còn tốt hơn là ngồi 1 tiếng bán già mà không có khó khăn gì hết. Nó nói đúng rồi. Okay. You're supposed to struggle. Cái việc khổ sở, phải khó khăn. You're not struggling, it's no good. Cái việc không khó khăn không có tốt. All right. Anything else? The moon arrives in the mind place in the sky. Okay? Yeah, it's clearer in mind place in the sky. Is he going to explain these verses, or I'm jumping the gun, right? I could be embarrassing myself right here. You nodding your head. You Chinese people are so happy. Thầy nói Ngài sắp giảng cái phần này phải không? Hèn gì mấy người Tàu quý vị gật đầu sung sướng vậy để thầy nói giảng tầm bậy. Go on, let's see how wrong I am. This has the same implication of pureness. Very few people can understand. Nhất bàn thanh dị vị, lược đắc thiểu nhân tri. Một mùi vị hứng thú, rất ít người biết tới. Yi ban jing yi wei. Jing is pure. Yi is different flavor. Lue de shao ren chu. Lue, meaning of lue is what? Very little. Okay. All right. So he's talking about a general pureness, and it's an ordinary purity and different flavor, pure and different flavor. Okay, let's continue. When I researched this sentence, the E, sometimes they write it in a different E, so I'm not exactly certain which E should be the
is the correct one, but this one's from the CTTV. They have a transcription. This is from the CTTV version. I'm not sure. CTTB is CTTB, but you need to see which Chinese guy chooses words, because I'm not. CTTB is good in English, but Chinese, they are debatable. Because this poem is a very old poem. It's not created by Master YongHua. He just used it. Okay. Go on, let's continue. There's no worry about semantics. We don't have to worry with translation as long as we understand it. Yeah, Master YongHua loves poems. Ngài Tiên Hoa thích mấy cái bài thơ đó. Thành thích dùng mấy bài thơ trích ra. And the poems you can explain in so many ways. Mấy bài thơ muốn giảng gì vậy? Okay, go on. 也就是说呢，咱们人呢用功，用的好像那个月光啊，在正天的中间。 This type of state is to say when we apply effort, it's like the moonlight in the middle of the sky. Cảnh giới này nói rằng khi chúng ta dụng công cũng như thể ánh trăng ở giữa bầu trời. 这叫月到天心处。 This is called the moon arrives in the mind place in the sky. Đây gọi là nguyệt đáo thiên tâm xứ. 风来水面时，这个风啊，刮到水的面上。 When the breeze came on the surface of the water, this breeze blows on the surface of the water. Phong lai thủy diện thời, lúc gió thổi ngay trên mặt nước. 还没有波浪，这个时候，这种境界是清净而温和。 Still have no wave. At this time, this type of state is pure, clear, and gentle. Một chút sóng gợn cũng không có, đúng là một cảnh tượng vừa thanh tịnh vừa ôn hòa. 所以说，一般轻易位，料得少人知。大概的是很少人知道这种境界。 Thus say, have the same implication of pure, different flavor. Very few people can understand. Maybe very few people understand this type of state. Cho nên nói rằng nhất bàn thanh dị vị, lược đắc thiểu nhân tri. Đại khái là có rất ít người biết đến cảnh giới này. Hang on, stop. I think time is up. Let me give you my interpretation of this poem in a way that's non-Chinese. Cho phép thầy nói giảng cái bài thơ này mà không theo phương diện người Tàu. The Chinese put it, it makes sense to them. Đối với người Tàu nghe bài thơ này, because they read it when they're younger, and they read, so many people read it already.
Tại lúc còn trẻ họ dạy những bài thơ như vậy, biết bao nhiêu người đọc bài thơ như vậy. And they keep on reading it over and over again. But for us Westerners, I would explain it slightly differently. Người Tây phương thầy giảng gì khác một tí. Okay. Again, the moon in the sky represents your wisdom, your inherent wisdom, the wisdom from your self-nature. Cái mặt trăng ở trên cái cõi trời đó, trên trời đó tượng trưng cái trí huệ của quý vị. Okay. And when you meditate, khi quý vị ngồi thiền, it's like you're using that moon in the sky to illuminate yourself. Okay. Thì lúc mình ngồi thiền thì giống như mình dùng cái mặt trăng để nó chiếu sáng mọi mà cho chúng ta. Okay. You illuminating your self while you're sitting. Mặt trăng nó chiếu. Okay. It's illuminating you. Okay. So your wisdom, your inner wisdom is actually shedding light upon yourself when you meditate, when you cultivate. Thành lúc mà quý vị tu đó, okay, any form of cultivation, it's like using the moonlight to shed light about yourself. Thành mình tu giống như mình dùng cái ánh sáng mặt trăng để mình nhìn thấy mình rõ hơn một tí nữa. Okay, you bring light to your darkness. Đem ánh sáng tới cái tối tăm của mình. Okay, that's the nature of cultivation. Tu là như vậy đó. In particular, chan is a very intense way of illuminating yourself. Cái thiền tông mình, Mahayana chan is a very, very powerful way of illuminating yourself. Cái thiền tông là một cái phương pháp rất đặc biệt, rất có cái mãnh liệt để mà chiếu sáng cái mình, our darkness, cái tối tăm mình. Okay. When you do chan meditation, it illuminates your darkness, the dark areas in your mind. Nó chiếu sáng những cái chỗ tối tăm trong đầu mình. Okay. And the process of doing that, you will enter samadhi. Quý vị sẽ nhập vào định. Okay. Your different level of samadhis, nhập vào những cái định đó. And every time you enter the samadhi, it's like your body is refreshed, as if a very soft wind blows on a water surface. Thành lúc mà quý vị nhập định như vậy, you remember when you enter samadhi, how cool your body felt? Quý vị nhớ lúc quý vị nhập định, cơ thể quý vị nó mát dễ sợ. Yes or no? Yes? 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 Yes or no? Your body feels very cool, like a very gentle breeze blowing at you. It feels very cool, very fresh, especially around your column of vertebrae. Yes or no? Your spine. Okay? Your spine feels very cool. Lúc quý vị nhập định đó, thì cái cột sống quý vị nó rất là mát. So far so good. That's why the breeze. Okay? And at the same time you feel very cool, and yet you have this feeling. That's what the Chinese refer as a wei. It's only you. Wei is a Chinese way of saying that the flavor, the taste, the Chinese Chan school like to use the word flavor as an analogy of something you experience yourself that you cannot describe to others. Tại bên thiền tông người Tàu đó dùng cái hương vị để tượng trưng một cái cảm giác mà chính quý vị có thôi, mà người khác không thể nào hiểu được, không thể nào mô tả cho người ta được. The feeling, the feeling you experience during chan meditation, only you know its entirety, how pure, how different it is in anything else you ever experience. Tức là người ngồi thiền như vậy đó, thì cái cảm giác nó nhẹ nhàng, nó thanh tịnh và nó
khoái lạc nó hoàn toàn nó khác tất cả những cái gì mà quý vị đã kinh nghiệm qua. Okay, that's why the eating way. That's why the Chinese use the word different taste. Only you can taste it. Mình mới biết được thôi. You eat some phở, mình ăn phở. Only you can experience it. Mình biết là cái hương vị nó sao. Không thể nào mô tả được. You cannot describe it. How phở tastes in its entirety. Okay? Không thể nào quý vị mô tả được cái cảm giác đó. Same thing. When you meditate, this bliss that you experience is very different than anything else that you ever experienced in your life. Thành ra lúc quý vị thiền đó, cái an lạc này nó hoàn toàn nó khác hẳn tất cả gì khác mà quý vị đã hưởng qua. Alright? And that's very few people can experience it. Ít người làm được. You need to enter samadhi. Cái việc phải nhập định mới hưởng, mới thấy được cái này. It cannot be described. Không thể nào giảng người ta biết được. Okay? That's what he's referring to in this in a chant perspective. Cái bài thơ này ý nghĩa về cái thiền tông là như vậy đó. Sounds good? So the way I explain it is more adapted to the modern times where people need to understand more. For the Chinese, they read this and they have their cultural heritage already. They understand it right away. But for us, it doesn't make sense. Người Tàu ta nghe bài thơ, người ta có cái ý nghĩa của họ, họ hiểu nhiều hơn mình. Còn mấy người Mỹ mình nghe cái bài thơ này không phải người Tàu, okay. Mình nghe mình không hiểu cái chi tiết của nó. But this is a state of this is the chant practice. Đó là cái công phu thiền nó như vậy. So far so good. Okay. It used to bother me the way my master explained the Chinese poems. Lúc trước thầy nghe mấy cái cách này thì hóa giảng bài thơ thầy khó chịu lắm. I didn't get it because I'm not Chinese. Thầy không hiểu, thầy không phải người Tàu. Okay. Plus I miss a lot of Chinese characters I didn't understand. Nhất mấy chữ Tàu thầy không hiểu được. Okay. All right. Thank you everyone. Good night. Tối nay mình ngừng lại ở đây.